Hi guys, welcome back to QuietFILL USA. Today I have a problem with this one. This is very good one, but this a very long times ago. This is like nearly 10 years. So this is have a problem like this way. It's still working. Yeah, but this one you see, I don't know what happened with this one. Like this, maybe some dust and dust inside. I don't know. But now I have to fix it. And I buy to another one. Mình có một cái problem quý vị các bạn. Cái này nó xài cũng khoảng 10 năm rồi, nó cũng rất là tốt. Nhưng mà không biết tại sao nó bị bơm nước vô nó bị vậy thôi. Bơm nước vô nó bị vậy. Nghe cái tiếng rất là khó chịu. Giờ mình sẽ thay cái này với bạn ha. Okay, you see the noise very I mean this is very noisy. So I bought this one. This is the longest last. This is 2x and the other one is 2, so we have to compare which one is the good one. Okay, so for mình mua hai này các bạn ha, mua hai cái này để coi cái nào tốt. This one is $31 and this one only 24, maybe $24. Cái này 31 đồng, cái này 24 đồng các bạn ha. Mình sẽ so sánh xem cái nào là cái nào là cái tốt. Ok, bây giờ mình thay thôi. Trước khi thay cái này mình phải khóa nước lại các bạn. Này là mở nước, này là khóa nước nè. Ok, sau mình phải lấy hết nước trong này ra. Okay, open this. We have a manual. Manual. We have this one. We have this one. Okay, that's it. That's it. This one too. Remove that one is very easy, but this one have a problem because it's like 10 years. So now it's very good. So I have to use WD-40. Nó bị sét nhiều quá bạn, khoảng 10 năm hơn rồi, nên là giờ mình phải bỏ cái WD-40. The problem of this one is it's too long. So you see this one I have to use this one to cut it. Bởi vì nó bị sét nhiều quá, mình phải dùng cái cưa sắt bạn nè, iron to cut it. So now it's easy. This is very the hard work for this one. Okay, let's see. Okay, it's almost done. It takes a little bit of time, so now it's very good. Giờ thì nó đã êm ru rồi quý vị các bạn, nó rất là good rồi. Cái này thay thì nó hơi khổ chút xíu vì hai cái con ốc ở dưới các bạn thấy không, nó bị sét cho nên mình phải cắt cái đó ra.
Thì ok, nhớ là điều chỉnh cái van này, cái van này nó có cái đồ để gắn vô đây nhưng mà mình không thích, mình bỏ vô trong đây luôn. Rồi điều chỉnh cái van coi nó có ok hay không. Đó, coi cái mực nước cũ với mực nước mới thì mình nhớ lấy cái bếp chì mình đánh vô thôi các bạn ha. Đó thì giờ mình xả nước. Yeah, very good. Thank you so much for your watching. Ok, cảm ơn quý vị các bạn rất là nhiều đã xem cái video now how, có nghĩa là cách làm thế nào để sửa bảo trì một cái toilet bị nó nói chung là nó vẫn chạy tốt nhưng mà nó có thể bị ồn ào hoặc là nó rỉ nước hoặc là gì đó, thì các bạn có thể thay bằng cái này các bạn ha. Ok, cảm ơn quý vị các bạn rất là nhiều. Thank you so much for your watching. Ok, các bạn có thể mua cái này trên Amazon, có thể mua trên ở Home Depot hoặc là ở chợ Lô, đều có hết các bạn ha. Thank you so much for your watching. See you in next video. Cảm ơn quý vị các bạn rất nhiều. Hẹn gặp quý vị các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.